Chứ mấy cà chạy lên em ơi, khủng long gì đây? Ô, lội dốc cao bờ hồ luôn, chơi luôn nè. Lên lên lên. Lên luôn em. Quá dữ, quá dữ, quá dữ. Con này chắc mệt tê giết máy nè. Dữ rồi, dữ rồi, dữ rồi, dữ rồi. Lên luôn, lên luôn, lên luôn. Có thùng dầu ở sao? Nhưng mà tê giết 50. Tê giết 50 ha. Có thùng dầu. Đúng rồi, tê giết 50. Nó chạy khủng long xuống Tây Ninh. Dữ luôn. Rồi chạy xuống bãi anh em ơi. Là nước luôn hả? Lội quá luôn. Quá dữ ha.